And Blue Mountain here will remain more for our internal training or intensive training. Lưu Sơn Tự sẽ chuyển thành một cái chỗ mà chúng tôi để huấn luyện, đào tạo nhân tài ở đây, hoặc là tu mấy cái pháp gắt gao như mấy cái thất. For example, we have pretty intensive practices such as the cheese, như mấy cái thất. Okay, the Buddha recitation cheese, the Chan cheese, where we practice usually for a week or more, multiples of weeks. Thường mấy cái thất là mình tu từng 7 ngày, ít nhất là 7 ngày. Alright. So why so? Tại sao như vậy? It's because I've been teaching Chan for about 12 years now. Thầy đã dạy thiền đã 12 năm rồi. And I learned a lot the last 12 years. Đã học hỏi rất là nhiều trong 12 năm vừa qua. And I never really took a Chan class directly from my masters, the Chinese monk here behind me. Tại vì cá nhân thầy chưa bao giờ đích thân mà học cái lớp thiền với Ngài Tiên Hóa. And to me, it is a clear indication that my blessings are not enough. I have inadequate blessings. Đó cho thầy thấy là chứng minh là thầy thấy cái phước thầy nó chưa đủ. Because if in our practice, trong cái thế giới chúng tôi đó, it's very critical to go and draw near a good teacher. Thì hệ thống chúng tôi đó, cái truyền thống của Thiền tông Đại thừa ở trước giờ bên Tàu là phải cần thiền tri thức. Okay. And but I never had a chance to practice under him, so therefore I have a lot of questions. Thầy có nhiều cái thắc mắc dễ sợ lắm. And I saw how his disciples taught meditation. Thầy quan sát mấy đệ tử Ngài Tiên Hóa dạy thiền là sao. And unfortunately, rất tiếc nữa, the best ones are not teaching meditation themselves. Rồi mấy cái ngài mà đệ tử mà giỏi nhất của Ngài Tiên Hóa đó là không dạy thiền. They don't teach meditation. Only the ones who are not that good in Chan would teach Chan, like myself. Thường những cái người mà thiền không có giỏi như thầy á, thì mới dạy thiền. The good ones say, you guys are too low. Mấy người giỏi nó quý vị trình độ quý vị thấp quá đi. Dạy phí thì giờ của mình. It's such a waste of time for them to teach us, because we're just too low. We just don't get it. Tại vì trình độ thấp quá đi, thành họ mà dạy chúng ta hiểu không có nổi. Okay. So, but the last 12 years, I taught meditation and learned and watched the other outside meditation teachers as well. Rồi quan sát mấy cái thầy khác ở ngoài cái hệ thống chúng ta dạy thiền là sao. And I think we have our own style now of Chan that I call American Chan. Thì sau 12 năm thầy mới thấy được cách dạy thiền như chúng ta nó khác một tí. Thầy gọi là cái thiền của xứ Mỹ này. It's no longer Chinese. Thầy cũng coi nó ở Tàu nữa. Why so? Because it's more geared towards the Western or Western educated, like I am, like we are, recipients, students. Tại vì thiền về cách mà phục vụ cho những cái người thiền sinh mà có cái khuynh hướng Âu Châu hơn, okay, Tây phương hơn. So what is it? What is American Chan? It is very simple, rất giản dị. It is something that we hope that we can convince you to meditate every day for an hour. Chúng tôi hy vọng rằng thuyết phục quý vị được là mỗi ngày nên thiền 1 tiếng đồng hồ, an hour. All right. And every at the end of the week or once a week, go to
meditate with someone else who's better than you. Và cuối tuần đó, hoặc là một lần trong tuần đó, nên tới một chỗ khác tu, away from your home. Okay, at least with someone who's better than you. Thiền với một người khác mà giỏi hơn quý vị. Alright. You need to change your environment because usually the daily chant meditation is more or less maintenance. Tại vì mỗi ngày quý vị thiền 1 tiếng như vậy là chỉ là gọi là what's maintenance in Vietnamese? Bảo trì thôi. It's just to maintain your level, maintain your health, maintain whatever you have, maintain your assets. Bảo trì mỗi ngày mình thiền như vậy tại rất cần thiết để quý vị bảo trì sức khỏe của mình, bảo trì cái tài sản của mình. Really, it's to preserve your assets, your treasures. Thiệt sự mỗi ngày thiền rất quan trọng để giúp quý vị bảo trì cái của cải của mình, tài sản của mình. Okay. What I mean by assets is that your health for me is one of the biggest assets you have. Chẳng như đối với thầy, cái sức khỏe quý vị là cái quan trọng, một cái tài sản lớn lao nhất mà quý vị có thể có. You know, as you get older and you have a lot of money, I imagine that you will realize that no amount of money can buy you the kind of health you like to have. Quý vị thấy mấy người lớn tuổi cảm thấy sẽ hiểu rằng là tiền bao nhiêu cũng không thể mua nổi cái sức khỏe cho mình. Okay. And so, but on the other hand, you also need our American chant advocates that you need to continue to improve. Rồi không phải riêng bảo trì không, nhưng ta phải cần tiến bộ nữa. Okay. That's why we teach you chant. Bởi những người dạy thiền quý vị mục tiêu như vậy đó. In order to help you improve. Okay. Tại vì chủ trương của chúng tôi dạy thiền quý vị để giúp quý vị tiến bộ. It has been a personal obsession of mine. Từ lúc nhỏ thầy đã như vậy rồi. When I was in Vietnam and I went to a French high school. Hồi Việt Nam thầy ở đó thì học trường Tây. And I remember quite often I would go to a bookstore. Rồi nhớ rất thường xuyên, at least once a quarter, 3 tháng lần tới cái tiệm sách. And I looked for books on. It was way before, you know, when I came over here, it was known as self-improvement. The self-improvement movement. Đó là thời đó thầy còn nhỏ, còn lâu lắm rồi, còn đó là trước khi mà qua đây mới thấy có cái phong trào gọi là tự tiến bộ, phong trào tìm cách mà tiến bộ. I wanted to improve, ever since I was a teenager. Lúc nhỏ 10 tuổi, 10 mấy tuổi đã bắt đầu muốn tiến bộ rồi. And I had no idea how to do it. Không biết. It didn't come from my father, it didn't come from my brother, it didn't come from my teachers. I just had this drive to become better at anything, at something. Okay? Có một cái động cơ nó thúc đẩy là muốn mình tiến bộ với gì đó thôi. Okay, so I this voraciously reading books on anything that sort of acquire knowledge, acquires special insights, and đọc đủ thứ loại sách để mà tiến bộ một cái gì đó. In particular, my interest was to improve myself as a person. Để quan trọng muốn tiến bộ cái cá nhân mình muốn tiến bộ, just as a person. And I had no idea how to do it. Không có cuốn sách nào dài như vậy hết. And so then went to college and went to grad school and so on. And really, you learn about skills, but you really don't know what it takes to become a better person. Quý vị sau đi học đại học, xong đi học cao học, thì học mấy cái tri thức này nọ thôi, vẫn không biết cách nào trở thành một cái người hay hơn, tiến bộ hơn. Okay. And I applied what I learned in college, in grad school, rồi dùng mấy cái tri thức đó. And I realized I wasn't a better person. I just knew how to be nastier and more analytical and make more money.
Thì thầy khám phá là mình không trở thành con người giỏi tốt hơn, mà chỉ thành con người có tài hơn một tí, biết tranh giành người ta, biết nhưng giành giật cái quyền lực, cái quyền thế, làm tiền này nọ thôi, cầu danh cầu lợi thôi. Nhưng mà con người thì chả có tiến bộ gì. Actually, I regress as a person. Thì ra con người trở thành khô khan, cay cau có, và nó ác hơn. Okay. Until I learned chant and it changed me, it changed my life entirely. Sau này nhờ học cái thiền mới thay đổi. And I found what I've been looking for my entire life. It's a way of practice, a way of life that is predicated upon self-improvement. Sau này mới thấy là cái thiền này chính là cái mà thầy cả đời đi cầu, đi tìm kiếm, tìm hoài không ra, không biết chỗ nào tìm. Là cái thiền mà thầy thấy mà học được là cái thiền là cái thiền của cái sự tiến bộ của mình. You practice chant, you improve until you reach your fullest potential. That's what chant is about. Cái thiền mà thầy hiểu theo cái truyền thống của cái thiền tông Đại Thừa đó là cái việc luyện thiền để tiến bộ cho tới cái mức tột đỉnh của mình có thể đạt được. That's what chant is about. Okay? You improve and improve until you reach the best you can be. Sounds like a commercial. But it is true. Thì mình sẽ tiến bộ hoài cho tới sức mà mình tới cái tột đỉnh của mình, tối thượng của mình, cái cá nhân mình có thể đạt được luôn. Okay. Thì Việt Nam cái văn hóa Á Châu mình gọi là cái Phật tính mình. In the Asian culture, it's known as your Buddha nature. Yeah, it's the best you can be. Okay. So the Chinese patriarchs explain it. Bên cái thiền tông người Tàu thì nói là cái đó gọi là kiến tánh thành Phật. They see a Buddha nature and become a Buddha. See your nature and become a Buddha. Okay. I translate that in under Western terms as to reach your fullest potential. Okay, that's something anyone can understand. Thì người Tàu gọi là kiến tánh thành Phật, thì dịch ra theo cái quan niệm đó, cái phương pháp đó qua bên cái ngôn ngữ người Tây phương, người Tây phương đó, gọi là mình đạt được cái tột đỉnh của mình. Okay? Because in chant we are not satisfied until we are at our best. Tại cái thiền tông chúng ta là mình không bao giờ thỏa mãn cho tới khi mình đạt được cái tột đỉnh của mình luôn. Okay? That's why I call American chant. Mới gọi là cái thiền tông xứ người Tây phương này, xứ Mỹ này. All right, any questions? And why so? Tại sao như vậy? First of all, in order to do that, the logic is this. Cái cách suy nghĩ như vậy, thưa quý vị, muốn tới cái đó là you need to maintain, sustain what you have, what you already have. Thứ nhất, điều kiện thứ nhất là quý vị có thể duy trì được cái mình có, right? That's the first thing you need to be able to keep what you have. Thứ nhất là biết giữ được, duy trì, bảo tồn được, bảo trì được cái mình có. And then you build upon that. Xong cái thứ nhì là quý vị phải xây trên nó. Okay? You keep on increasing what you have and then hang on to it. And increase what you have, increase your assets, and hang on to it. That's all what it takes. Phải làm như vậy là mình bảo trì được cái tài sản, cái của mình có, xong mình tăng lên cái của cải mình, rồi mình bảo trì nó tiếp. Alright? And let's talk about health. Hàng như nói về cái sức khỏe. Sức khỏe. It's important to hang on to your health because you know as we age, our body deteriorates and we get sicker. We get sick. Vì biết như cái cơ thể chúng ta đó, càng ngày càng lớn tuổi thì càng ngày nó càng yếu sức và càng ngày nhiều bệnh hoạn hơn. Okay, so you know, like for example, ví dụ about 2 years ago, hàng 2 năm trước,
these two couples in the back, hai ông cặp vợ chồng mà trẻ ngồi phía sau đó. Okay, they came here and one very obvious sign, một cái hiện tượng rất là rõ ràng là one of the ladies back there, I don't remember which one anymore because they look so much alike. Một trong hai cái bác gái đó, thầy quên là ai rồi. She used to cough a lot when she meditated. Lúc mà ngồi thiền, hội nổi ho. Okay, and she coughed and coughed month after month after month. Cứ mỗi lần tới cuối tuần tới mà ngồi thiền là ho, ngồi thiền là ho. Now she meditates, no more coughing. Bây giờ ngồi thiền không có ho nữa. That means the problem has been healed. Có nghĩa là cái vấn đề nó được chữa bệnh xong rồi. Okay, at least at this level. Okay, it's not quite over yet. Nó vẫn chưa hết, nhưng đều cái triệu chứng nó đã giải quyết xong rồi. So the symptoms has been addressed. The problem is now at a deeper level. Cái vấn đề nó bây giờ nó vẫn còn nó vẫn còn cái trình độ nó nặng hơn, nó sâu hơn một tí. Okay, so so clearly it's because there's improvement. Cái đó nó xảy ra tại vì cái công phu nó tiến bộ. If you improve your chant skills, cái vị mà cái công phu thiền, cái vị mà tiến bộ đó, thì cái vị tự động nó sẽ khỏe hơn. Okay, naturally your health will improve. Okay, naturally your stress level will decrease. Tự động cái căng thẳng tinh thần cái vị nó sẽ giảm. Today we're fortunate, like most weekends except 2 weekends ago, we have Mary Jo here, who is a professional therapist. Yes. She's some kind of doctor, and so I noticed that people are so much more stressed out nowadays. Yeah? Thầy để ý có giờ mọi người cái tinh thần mọi người càng ngày càng căng thẳng thêm. And so what is according from a therapy perspective, what is stress? What is it defined as? So you feel that you're stressed out because you feel that your life is out of control. You have no control over your life. Cô nói là bản tính con người khi mà thấy cái cuộc sống đó, mà mình thấy thiếu cái tự chủ, thành ra cảm thấy tinh thần căng thẳng. Is that it? And it can So, be in the form of mental or physical. It could be mental, physical. Mình cảm thấy căng thẳng về cái tinh thần cũng như căng thẳng về cái cơ thể. Is it together or is it separate or what? Together. It turns out that your physical reaction to stress is actually driven by your mind. Quan niệm thiền đó, thì về về quan niệm thiền, phương diện thiền đó, thì cái căng thẳng tinh thần mà cái bị tinh thần mình cứng, chẳng hạn cái tinh thần cái cơ thể mình nó cứng, your body tightens up. Okay, and it's because of your mind. Thì cái cơ thể mình nó cứng lại, okay, nó đơ lại là tại vì cái óc cái vị nó tạo ra cái trạng thái như vậy. Agree? Okay, and usually from personally, đối với cá nhân thầy, I could define stress as a mental state. Okay, thường cái vị mà you can sense your stress, you can detect that you become aware you're stressed because you experience perhaps thì cái vị có thể thấy đó, từ phát giác mình đang bị căng thẳng tinh thần. You are worried excessively, cái vị lo lắng, lo âu dễ sợ lắm. Yes, that's even before hopelessness settles in. Đó là trước khi mà quý vị cảm thấy là nó thiếu cái tự chủ. Okay,
là lo âu, rất là lo âu. Okay. And number two, cái thứ nhì nữa, it's something even deeper than that. Cái thứ nhì nữa là nó còn sâu hơn một tí, là most people don't realize, ít người biết đó, that you're fearful deep down. Quý vị sợ, lo sợ. Okay. So stress, cái căng thẳng thực sự là lo sợ, vừa lo và sợ nữa. So help actually is fear and worry. Okay. Deep down, the worry is driven by fear. Sự thật á, là cái lo quý vị là tại vì cái sợ. Okay. So unless you address those, you cannot handle your stress. Quý vị mà không có giải quyết được cái vấn đề lo sợ của quý vị đó, thì quý vị không thể nào giải quyết được cái sự căng thẳng tinh thần của mình. And when it happens, if you cannot handle your stress level, you cannot handle your fear and your worries, ta nói đó là nếu quý vị mà cái căng thẳng tinh thần là tại vì mình lo, mình sợ, mình không biết giải quyết những cái đó, that means that you are making yourself sick, physically as well as mentally. Thì như vậy, cái cơ thể quý vị nó sẽ bệnh và cái tâm quý vị nó trở thành bệnh hoạn. There are two ways about it. That's what stress does to you. Cái căng thẳng tinh thần như vậy, thưa quý vị, nó khiến thầy nhắc lại, nó khiến cái cơ thể quý vị bệnh và cái tâm quý vị trở thành bệnh hoạn. Let me stress to you, it's very important to pay attention to this, because of your innate worries and fear, your body will become sick, and your mind also becomes sick without you realizing it. Sicker. Any problems? Yes, I'm preparing for next week's lecture. I'm rehearsing on these people first. Okay? Agree, disagree. Đồng ý là không? You think about it. Okay? You have to be able to address, and you have to be able to recognize that before you can really address the problem. Quý vị phải thấy cái đó được, quý vị mới giải quyết cái căng thẳng tinh thần. And how do you resolve it? Because when you meditate, meditation has been proven to reduce stress level. Because the nature of meditation will address those issues. It's much more intricate and I'm willing to reveal to you. Thành ra cái thiền, ai cũng biết rằng là cái thiền nó giúp quý vị bớt căng thẳng tinh thần. Nó có những cái lý do tại cái phương pháp thiền, cái bản tính thiền như vậy. That's the nature of meditation. Okay? Simply put, when you meditate, khi quý vị thiền, what do you do? Quý vị làm cái gì? You learn to let go of your thoughts. Lúc thiền là quý vị tập, là quý vị xả những cái tư tưởng nó khởi lên. As you meditate, it's very simple. It's very meditate. Let's say you meditate and you do the koan or the gungan or the huato like we taught you, we taught last week. Như quý vị ngồi thiền mà đang tham thoại đầu như từng trước quý vị dạy cho quý vị vậy đó. Okay. You simply, let's say you do huato, you say who's reciting Buddha's name, what is my original face, my wife's original face before she was born, hoặc ngồi đó thắc mắc là cái bộ lai diện mục của vợ mình trước khi bả sinh ra là ra sao. Okay. Don't you ever wonder about that? I did. Okay, mình thắc mắc cái lô mình thắc mắc chứ. Không biết cái mặt ổng ra sao trước khi ổng sinh ra hả? Don't you? It's always curious about these things. And you do that as you sit there and you think about that thought, maintain that thought. Quý vị ngồi thiền mà chỉ duy trì tư tưởng đó. And naturally other thoughts will arise to compete with that thoughts. Thì tự động có những tư tưởng khác nó khởi lên. Yes or no?
I know you're so advanced, you don't have that problem. I still have that problem. Thầy biết cái trình độ quý vị cao rồi. Quý vị tham là quý vị không có vấn đề. Thầy tham là tư tưởng khác nó nhảy tưng. When I say what is her face before she was born, other thoughts from it's got to be very pretty. That's not a welcome thought. Or she must be so ugly. Okay, that's not a welcome thought either. Okay, so what you do, you sit there and you see these thoughts arise and you just ignore them. Yes? That's a process. It's that simple. Nên cái tham thiền nó rất giản dị. Cái tư tưởng nó khởi lên, nó trời chắc là ổng xấu quắc thành càng ngày càng già càng dễ ghét. Cái tư tưởng biết là tư tưởng là tư tưởng gọi là vọng tưởng, mình bỏ nó. Hoặc là tư tưởng khởi lên chắc chắn là đẹp đai dễ sợ lắm. Cái đó cũng là vọng tưởng, mình bỏ luôn nữa. Okay? Thành mà ngồi thiền mình bỏ những cái tư tưởng mà nó gọi cái vọng tưởng nó khởi lên kề nó. So what happens when you have a false thought arises? You ignore it. That's all you do. You go back to your topic of investigation. Mình trở về lại cái thoại đầu của mình. Okay? So far so good? It's that simple. That's what meditation is about. Whether you do the Hoa Thổ, whether you recite the Buddha's name, it doesn't matter. You sit there, or you sit there and empty your head. Same thing. Okay? Cái vị ngồi thiền, cái phương pháp rất giản dị là những cái mình coi là vọng tưởng đó, hoặc là mình niệm Phật hoặc thám tờ đầu, hoặc là tụng thần chú này, không quan trọng. Những cái gì tư tưởng nó gửi lên, vọng tưởng gửi lên, mình xả nó. Đừng có làm gì. Don't follow them. That's how you let go of them. Don't follow them. Okay? Just like you sit here and a baby cries. What are you going to do? You say, oh my God, this is annoying. Okay? That is no good. That is. Yeah. The noise is natural. Okay? You ignore it. That's all. You don't react to it. Mình đừng có phản ứng. Đừng nói mình ngồi đây mà người ta ngồi người bên cạnh tao đầu nó ngáy. Okay? Thì đừng có nổi giận nó, trời ơi thiền gì dở quá, tu 10 năm trời rồi mà còn ngồi tới đây mà vào chùa vẫn còn ngáy lên ngáy xuống, người tu gì kỳ cục. Cái đó là vọng tưởng. Thành đừng chạy theo nó. Okay? Đừng có phản ứng gì hết. So far so good. You drop it by not reacting to the false thoughts. That's all you do. That's what meditation fundamentally involves. Thành cái thiền nó rất giản dị. Cái vọng tưởng nó khởi lên, đừng chạy theo nó, đừng có phản ứng nhé. If you do that well, by the way, you perfect that process. Nếu cái vị mà làm như vậy không, mà tới nơi tới chốn, you will see what is called, you see your nature, and you reach your fullest potential. Cái vị làm như vậy không, mà làm được tới nơi tới chốn, là sẽ kiến tánh thành Phật. Dễ sợ không? It's that simple. That no one would believe that we would give it away to you for free. Amazing, hả? Quý vị thấy, thầy nói không ai tin, tại sao rồi? Ai mới thầy tin được chúng tôi cho quý vị một cái bí mật mà cái kho tàng vô giá như vậy mà miễn phí được. So far so good. That's what it takes. You need to meditate every day. Nhắc lại cái việc phải ngồi thiền mỗi ngày để duy trì cái của cải mình. And then and once a week, regularly, you go and practice someone better than you. A better environment, if you will. Mình tới một cuối tuần hoặc là thỉnh thoảng mình tới một cái chỗ mình tu người ta giỏi hơn mình, môi trường nó tốt hơn môi trường của mình. Như vậy mình mới tiến bộ. That's how you improve. That's how you give yourself a chance to improve. Thì như vậy mới cho mình cái cơ hội để mà tiến bộ được. Okay. And I started by at the beginning. Như thầy hồi nãy bắt đầu đó. For the last 12 years, I finally was able to create, for example, this place of practice. And sau 12 năm thầy bỗng nhiên thầy khám phá được là cái môi trường này, in our temple, this Buddha hall here is the best place for us to meditate. Thầy khám phá ra cái Phật điện này là cái chỗ mà ngồi thiền nó tốt nhất. If you walk outside, you meditate, let's say in front of the Buddha statues out there,
You know, a lot of people like to do that. It's not as good as over here. Thì chẳng hạn như lúc trước có những người tôi thích ra ngoài kia tôi ngồi tôi thiền trước mấy cái tường Phật này nọ. Bây giờ thì khám phá đó, bây giờ mới thấy là bây giờ chỗ trong này nó tốt hơn. You notice when you come in here, you try it for yourself. Okay, after lunch, which is coming up shortly. Sau ăn trưa rồi quý vị ra thử với cô ấy. Ăn trưa xong ngồi thiền, you try out, you sit over there, ngồi thiền thử ngoài kia, and you come back here. It's a world of difference. That's short of the distance. Một cái khoảng cách nó ngắn như vậy rồi quý vị thấy hoàn toàn khác hẳn. Okay, that's why I do. By the way, đi chỗ nào thầy cũng vậy. I go to a temple, go to a place. I see what kind of place it is. Especially I go to temples. That's how I gauge temples levels. Thầy lúc trước mỗi lần mà đi mà gặp mấy cái chùa là ngồi xuống thiền qua thử là nó có yên. You sit there and you meditate. You see whether the place, the environment is helpful to you or detrimental to your practice. Thì vì ngồi xuống mình lắng tâm xuống rồi thấy được cái chỗ mình ngồi đây nó khiến cái tâm mình nó đồng hay là khiến cái tâm mình nó lắng xuống. Thì biết ngay chỗ nào tốt hay chỗ xấu. Okay, so I notice, for example, so I sit out there, it's pretty good, but over here my mind calms down a lot faster, a lot deeper. Ngồi trong môi trường này nó dễ yên hơn và dễ nhập cái chú tâm hơn. So far so good. Okay, so that's why the environment matters. Cái môi trường nó rất là quan trọng. Okay, and then not only the environment, also the people you meditate with. Không phải riêng cái môi trường không, mà cái người mà mình ngồi thiền chung nữa nó cũng có ảnh hưởng nữa. Okay. All right. So, for example, you sit meditate, and someone comes and sits next to you, and suddenly your mind is full of false thoughts. All kinds of thoughts arises. You better move. Or tell her to go take a shower or something like that. Okay. So, thành người ngồi bên cạnh nó quan trọng lắm. Cũng quan trọng lắm. Tại mình ngồi yên như vậy, người ta ngồi bên cạnh, mỗi người khác tới ngồi bên cạnh, mỗi cái óc mình nó nổi toàn vọng tưởng không, quý vị biết, lo mà dọn chỗ đi, lo bỏ chạy. Okay, that's what I used to do. I used to be able to sit, and meditate nicely for a few hours. When I first started, lúc đầu thì ngồi thiền mấy tiếng đồng hồ ngon lành lắm. And I went to my master's temple, để tới chùa Ngài Tiên Hóa, to do their meditation retreat, để tập thiền với họ. And I sat next to one of their residents, ngồi bên cạnh một cái người ở Vạn Vật Thành. I couldn't concentrate at all. Thầy không ngồi yên được. And I had all kinds of problems, đầy đủ vấn đề. All right, and many monks I tried up there. It's the same results. So that's why up there we have an area where those who sit a long time can sit, and the people who cannot sit a long time can go nowhere near us. Okay, period. Back. Mấy cái người mà ngồi lâu không được á, nhưng tôi thường không được ngồi chung với chúng tôi. Okay. Because if you can sit a long time and not move and for a long time, it means that your mind calms down pretty well. Thành thường cái người ngồi yên được, không nhúc nhích được mà thời gian lâu, cái tâm họ rất là lắng xuống, rất là an lạc. All right. That brings you the next the thing is that when you meditate, you will find out that your body starts hurting, starts coughing, start having headaches, feeling dizzy and so on. Anyone? Quý vị ngồi thiền nhiều khi quý vị cảm thấy đau chỗ này, đau chỗ nọ. Before you had no problems around the kidneys, or all of a sudden now the back and the kidneys both are sore. Lúc trước ngồi bình thường thì không sao, bỗng nhiên ngồi thiền một cái lưng nó đau, bỗng nhiên cái thần nó khó chịu nữa. Okay, or you start coughing, very common thing, rất thông thường là ho nữa. That means that you have some physical ailment, thường như vậy là quý vị có cái bệnh,
And the meditation actually begins your self-healing process. Ngồi thiền như vậy, cái khí nó thấp, because your chi is becoming stronger as you concentrate, and you actually are attacking and are healing yourself. Thì cái khí nó thốc lên đó, nó khiến nó mình chữa những cái bệnh. Because basically illness, if you ask Hai Kim here, our acupuncturist, who's cô hỏi cái cô mà châm cứu này, she would tell you that illness, theo cái lý của họ, cái bệnh đó, là cái khí nó bị nghẹt. Illness is simply the result of your chi being blocked. Right, Hai Kim? Okay. And so the acupuncturists will try to help you release those where those chi are blocked, unblock those blockages. Cái châm cứu là giúp quý vị gỡ mấy cái chỗ nó khí nó bị nghẹt. So that's why Hai Kim here offers to come here on Saturdays, and if you would like to try a needle, to get needle, you can make an appointment to see her. Là những người mà nghĩ là muốn thử cái khí nó nghẹt chỗ nào thì hẹn với cô này, cô châm cứu cho. And it turns out that I don't know. Let me venture this, because I always thought, I always believed so, but I couldn't get confirmation. I feel that acupuncture is supposed to hurt in order to heal. Yes or no? Yes and no. Yes and no. Okay. Thường thường thầy nghĩ là châm cứu phải đau mới chữa bệnh được. Yeah, because I heard a lot of people say, "Oh, she's acupuncture is so good. You don't even hurt. It doesn't even hurt. It feels so good." Người nói là cái ông thầy châm cứu này giỏi dễ sợ, chích tôi quá trời, chích tôi mấy chục mũi mà cũng mấy chục cái kim mà cũng cái đau đớn như thế đó. I don't believe so. You know, if you have your chi being blocked, in order to unblock it, it takes a little bit of pain. It requires a little bit of pain. Thì theo thầy hiểu, cái khí mà nó bị nghẹt, khi mình muốn gỡ cái nghẹt đó phải đau mới gỡ được. It's a lot quicker when to unblock it with pain than without pain. Lúc mà khí nó bị nghẹt rồi mà muốn gỡ nó với cái đau nó lẹ hơn là gỡ mà không đau. Okay? So that's why in Chan meditation, now I start talking about coughing. Everyone's coughing left and right. Nói về ho, ai cũng ho sù hết. It only counts when you meditate, not when you listen. Okay, so don't pretend. Đừng có giả bộ. Don't pretend you got to cough. Okay, không cần phải giả bộ ho gì hết. Okay, only when you meditate and all of a sudden you start coughing and so on. That means it's healing. Okay. But when you gabbing with others, drinking and having a good time and you cough, it doesn't count. Ngược lại đi chơi, vui chơi mà ho này nọ là không có tính, không có kể, không có thể coi là chữa bệnh được. Okay. So anyway, Chan meditation, you will find out, quý vị thiền, quý vị thấy, first of all, as when you practice Chan, your chi will circulate a lot stronger inside your body, throughout your body. Quý vị thiền thì tự động cái khí nó sẽ thốc mạnh hơn khắp tất cả cơ thể quý vị. Okay, and that's why those who don't meditate, thành những cái người mà không thiền, and they meditate, they can't sit, they fidget. Mấy cái người mà thường không thiền, thường xuyên ngồi thiền với người nhúc nhích rồi này nọ, because oh my God, it's so uncomfortable here, and it's here, and then it's back here, and it's my shoulders. Okay, what am I doing here? Oh, this is no fun at all. Okay, thành ra nhúc nhích như con dòi vậy. Okay. But it's a natural process, because actually it's unblocking. Where you feel sore, you feel uncomfortable, actually you're unblocking it. Mà ngồi mà cảm thấy người nhúc nhích khó chịu. My student used to học trò thầy như vậy, cái nhúc nhích như con dòi vậy. And it's embarrassing personally. Đối với thầy học trò, they're supposed to be professionals, and they fidget like worms.
Họ đáng lý là dân chuyên viên mà ngờ đâu nhúc nhích như là con dòi vậy đó, mắc cỡ mắc dễ. And I patiently endured and got endure embarrassment for a few years, and all of a sudden one day they sat there for a long time and don't even budge. And that's natural because when you understand your body's the chi flowing freely, it's very easy to sit still. Okay? Thành khi nó thông rồi, đã thông hết rồi, ngồi yên nó dễ dàng lắm, rất dễ dàng. And you feel very blissful. Rất là an lạc. Alright? And that's another, on the flip side is it. For example, you sit there, ngược lại, cái vị ngồi đó, and then someone comes in and sits next to you, một người khác ngồi bên cạnh. All of a sudden you started coughing, you started something. It's a very good thing. Người khác ngồi bên cạnh mình, mình ho rồi người nhúc nhích, người nó đau nhức này nọ. Đó có nghĩa là cái sức người bên kia đang chờ mình. That means that the other guy is far better than you. That's why he's kicking your chi up. Thì nó đang cái người đó đang thúc cái vị mạnh hơn nữa. That's why sitting next to someone who's better than you is very helpful. Bởi vậy tới tu với người khác, cái ngồi thiền người khác mà giỏi hơn mình nó rất là có lợi. It's just like getting free acupuncture, giống như là được châm cứu miễn phí vậy đó. Okay? Good acupuncturists don't come cheap, right? Hi Kim? Mấy người châm cứu thầy giỏi không có rẻ tiền đâu. But the good meditator come free. Ngược lại những người ngồi thiền mà giỏi hơn quý vị là miễn phí. You see that? Another reason why American chant is very good for you. Cho quý vị thấy phải cần tới chỗ khác để mà tu. So far so good. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. I always reserve some time for her because whenever she comes here, it's like she has a question. She's like, meditates, and I say, he has this problem. I don't know what to do. I don't know what to do. I don't know what to do. And she goes crazy, and I say, I better come to the temple and ask him. Cái cô này vậy đó, cô có vấn đề mà cô phiền não một cái, cô vò trán, bứt tóc rồi xong rồi bứt tóc chịu không nổi, chạy tới chùa hỏi thầy. Yes, go ahead, please. Yes, absolutely. Yes. Advice is also free. Some advice is also free. One of the things that I think I'm trying to work on that, but I can still identify it, is that now that you were talking about control, because at one point I was able to say, I have a decision in my life, but when you realize you don't have a decision in someone else's life, it's kind of like accepting another person, like who they are, and I realize it's kind of a control that you want to have over the other person's behavior. Like you don't want them to act in a certain way, and I'm trying to grasp on that. How to control the other person better? Is that what you want? Well, it's sometimes I have some yes, you mean, yes. About life. Yeah. And then when someone doesn't fit into that, I feel like, oh. Divorce. I know I shouldn't react to that. And I Divorce. So I'm like, okay, it's not my life, it's not my decision, it's not my consequences, it's not what I'm, but I see that. So how do you, meditation does really good. Like, you let those thoughts because it not even belong to you. But it seems like it happens. So it bothers you, it keeps on coming back. It comes back and I'm like, okay, stay away from me. It's not mine, it's not mine. And so I'm studying and I'm like, and these thoughts come and it's like, I want to get rid of it. And I know if I close my eyes and meditate for a little while, it usually goes away. But then it comes back again. It comes back, yeah. Maybe another person. So. And you think you're the only one who has that kind of problem? I hope not. Make me feel better. No, actually. So what she's saying is, let me see if I can paraphrase the problem. Thì coi thử tóm tắt được cái vấn đề của cô này là gì.
There's a person that that causes afflictions for you, right? Because you see, for example, maybe he's doing something wrong, or he doesn't take a shower for a year already, so that kind of thing. And have you ever been to someone who never takes a shower and meditate next to them? I have. Dạ, như cô này có những vấn đề về it's beyond reasoning. It's beyond reason. Okay. Cô này có vấn đề thì nói chẳng hạn như có những người khác mà mình khó chịu ấy, sợ lắm. Chẳng hạn như là như trước thầy ngồi thiền với một cái người sư khác mà không có tắm. Tại vì trong vào thầy thống vào thành họ nghĩ là không tắm như vậy là tiết kiệm nước. See where I came from, they don't take showers because they save money, they save water, preserve water. And this guy here, this monk here, doesn't shower. Mà cái ông sư này nhất định không tắm. Anyway, so you see, I tell you that, I reveal that to you because you see, if you hear about that, you see your problem is nothing compared to meditating American chant, doing American chant next to someone who doesn't shower. Okay? Anyway, so what do you do? Vấn đề người ta có những vấn đề mình không bất đồng ý kiến người ta mình làm mình rất là phiền não, mà mình làm sao bây giờ những cái tư tưởng nó phiền não nó cởi lên, mà mình biết rằng đó là chuyện người ta không phải chuyện của mình. And you know full well he doesn't take a shower, it's his life. Okay? And yet something bothers you. Thì rõ ràng cái lý trí mà nói là người ta đó là chuyện người ta, vấn đề cuộc đời người ta, vấn đề cái gì đó nó khiến trong cái họ nó khiến mình khó chịu. Dạ, ngồi bên cạnh cái người mà không tắm đó, mình có gì nó làm mình khó chịu dễ sợ lắm. Okay, so what to do, right? And because it doesn't get resolved, it keeps on coming up and afflict you repeatedly. Is that what the problem is? Okay, and you know full well it's not none of your business. Okay, it's someone else's life. So you wonder what to do about it. Yes? Divorce. Thì cô nào nói là mặc dù mình biết là cuộc đời người ta nhưng đều người ta có ảnh hưởng nó không tốt cho mình làm gì bây giờ? I really don't know. I haven't solved my the not taking a shower problem yet. When I see him now, I run away from him. I move. So you know, he sits down next to me. I get up and go to the bathroom, and not come back. That's how I solve it. Okay, that's one way is just to walk away. Okay, một cách nói cách khác là mình có thể bỏ đi. Okay. But what if you can't? That's what her problem is. Yes? Oh, she's a friend, but so I can just block her, I guess. But I'm gonna be blocking it, you know. So I want to, Help me out. You see, I don't know how to deal with it myself. What to do? Làm sao bây giờ? Yes. Really? What do I do about my husband? Job security, yes. What do I do about my mother? She's driving me crazy. What do I do about my teenage daughter? She won't listen to me. It's about all the afflictions of other people. Mm-hmm. And almost no It drives them up the wall. No, they're coming really to find out what they can do to change the person. Right, right. Okay. The affliction is in you, and it's going to keep showing up in different people. Mm-hmm. And those other people are like the sandpaper that you can use to work on yourself. Mm. Because if it's going to show up with different people, it's really about an invitation to you to address what's already inside you, that's an affliction. So you have to work on that part. And I tell people too, when you change, they'll change too. Because if they're in a relationship with you, they can shift it. They have an opportunity to shift and change.
No wonder your business is so good. You sell hopes, don't you? I thought only us preachers do that. Ever open that, switch a channel on the great teachers, Oberstein or whatever. They all sell hopes. Okay? That's what people want. Okay, that's very, very helpful. Thank you, Mary Jo. Anyone else? Basically, that's what the problem really is. Câu nào nói đúng. Nói là basically, Mary Jo says that this is a more commonplace than you think. You want to change someone. Okay, basically, and you can't. And you can't get along with them because so you constantly afflicted. Vì muốn đổi người ta mà đổi không được, thành ra mình cứ phiền não hoài. And Mary Jo then says it's about it's your problem. Do not blame others. Yeah. Đừng có trách người ta. The first mistake you can make is that you blame the other person. Cái sai lầm đầu tiên hết quý vị là quý vị đổ lỗi cho người khác. Sounds familiar? It's always someone else's fault. It's his fault. Okay? Đó là lỗi người khác, lỗi của ổng. Okay? Stop blaming others. That's the first thing you do. Đừng có trách người khác. Blame yourself instead for getting afflicted. Rất giản dị, cái vị tự trách mình. This is a cheap advice because it's free. I don't know what Mary Jo advises her clients. Her advice tends to take a few more sessions. I don't have a lot of sessions. You have to blame yourself for getting afflicted because it's your fault. Okay? Tại vì rất giản dị là tại vì thầy không có nhiều thời giờ, thầy phải nói một cách cốc lộc với quý vị là cái vị phiền não là tại vì cái lỗi của quý vị. Ai biểu quý vị trở thành phiền não, có phiền não? Who told you to get afflicted? You yourself told yourself to get afflicted. Yes or no? Shame on you. Those who raise your arms. Thì giơ tay hỏi ai là người có đúng không? Cái vị có phải quý vị tự biểu mình khởi phiền não chứ ai biểu quý vị đâu. Có những người giơ tay thì mắng ngay lập tức đó, quý vị là đồ tầm bậy. You yourself decided to get afflicted. Just because he smells. He didn't tell you get afflicted. Right? Cái người ta không tắm đó, cái chuyện người ta đâu có nói người ta đâu biểu người ta ngồi bên cạnh quý vị để người ta đâu có biểu quý vị là phiền não đâu. Okay? You get afflicted. You choose to get afflicted. Quý vị chọn phiền não. And you blame the other person. That's so commonplace. I hear it all the time. Mỗi lần mà có cái sự xung đột á, thì nghe chuyện này, it's always, he did that, she did that. It's always blaming someone else for your affliction. Mỗi lần khi bị gửi phiền não, là chuyên môn đổ lỗi cho người khác. Yes or no? Shame on you. You still haven't learned. Agree? It's that simple. If you have wisdom, stop blaming others. Blame yourself for being such a unpleasant person. Serious. Why can't you embrace their failures? Tại sao mình phải chấp nhận cái sự lỗi lầm người khác? What kind of person are you? Just embrace them. Accept them as who they are. Don't blame them. Thứ nhất, mình mình bao dung hết. Mình chấp nhận người ta. Đừng có đổ lỗi. First thing you need to learn to do. Lunchtime. Very quickly. Stop blaming others. Thứ nhất là tập cho quen á. Okay. This is what Chan is about. You blaming others is a false thought. Agree. Mình đổ lỗi người khác là một cái vọng tưởng. It's nothing but a false thought. When you meditate, you say, I can't stand him. Okay? That's a false thought. You ignore it.
Cái tư tưởng như mình ngồi bên cạnh mình thấy người ta hôi, người ta không chịu tắm, người ta hôi quá, là mình nói mình khó chịu cái sợ là mình có đó là một cái vọng tưởng. Okay? You ignore it, you don't do anything. Number two, if you are a nicer person, mấy cái vị con người mà tốt hơn một tí, okay? You have compassion for them. Thông cảm với người ta. Okay? How do you have compassion for others? Làm sao mà có cái sự từ bi với người ta? You begin first by being nice to that person. Bắt đầu tử tế người ta trước. Here, would your life have more space? See, you start with that. Instead of blaming them, thay vì mà đổ lỗi người ta, mình dọn chỗ cho người ta rộng rãi hơn. That's called kindness. Agree? All right. And if you really are able to bear with it and not blame them and blame yourself, and look at yourself and say, why am I so petty? Why am I so impatient? Why am I so selfish? And I keep on blaming someone else for their inadequacies. Okay? Thành mình phải kiên nhẫn, mình nhìn cái tại sao cái bản tính là chuyên môn đổ lỗi người ta, chuyên môn chỉ trích người ta, chuyên môn chê người ta. Thì như đó là cái lỗi của mình, không phải lỗi người ta. You become grateful, actually they help you reveal your ickiness. Yes? Thành mấy cái người đó họ giúp cho mình thấy cái bản tính bỏng sẻn của mình, bản tính ích kỷ của mình. Okay? Instead of blaming them, you actually become grateful to them, sympathetic to them. Thay vì mà đổ lỗi người ta, mình có trí huệ, mình sẽ thông cảm người ta, mình cảm kích người ta. Okay? If you do that, you don't even have to hope they change. They naturally will take a shower. Because they measure up to you. They want to measure up to you then. You don't need to hope to change them. Cái đó không cần phải thay đổi người ta nữa. Tự động người ta sẽ thay đổi. You don't need to hope. I insist on you understanding that. Don't do things in order to change others. That's nonsense. Cuối cùng thầy xin nhắc lại quý vị, đừng có chủ trương, thầy chủ trương không có đổi người ta. Let them change on their own. Don't even hope to change them. Đừng có nghĩ là đỡ giúp người ta. My church, I have a few Catholic people who's trying to convert me and believe in God. Me. Okay? They come to my church, okay, and they try to convert me. That's how much nonsense the world. Thành ra cái vị có những người theo Thiên Chúa giáo cái tới dụ thầy đi đổi làm theo tin vào Thượng Đế. Alright? So please don't try to change others. That's not chance. Cái thiền tông chúng ta không có đổi người khác. Không có chủ trương đổi người khác. Okay? We accept them as who they are. Mình chấp nhận người ta. And you know why now you're able to accept them? They will change. Naturally. You don't need to hope they'll change. Khi mà quý vị chấp nhận người ta rồi, quý vị quan sát thì thấy tự động người ta sẽ thay đổi, người ta sẽ tiến bộ. Because when they like you, they respect you, they naturally will get up to your level. Một khi người ta thích cái vị, người ta phục cái vị, tự động người ta sẽ vươn lên để mà xứng đáng ở bên cạnh quý vị. Don't need to change people. Không cần phải thay đổi người ta. You got that? Okay, can we go to lunch? Yeah. Okay. Mời quý vị đi dùng trưa.